Hello 500 anh em, lâu quá mình không về quê. Mấy nay Sài Gòn bão dịch Coca-Cola quá cho nên về quê mình hít không khí trong lành. Oh, wow, trời là trời, quê tôi cá nhiều dữ vậy nè. Hết sức ông nội cha ơi, đâu mà nhiều dữ vậy nè. Cá rô, cá sặc, con nào nấy nái nái cha mẹ. Cái này mà bắt mà kho tiêu hết sảy rồi. Ô vậy mà không có xiệt nữa hả ta? Cái này là kinh mà đâu phải cá nuôi đâu mà nhiều cá như vậy. Trời là trời, công nhận quê tôi này văn minh thấy ghê, không thấy thằng xiệt nào hết trơn ha. Vì là bảo tồn thiên nhiên rồi, trời ơi, đằng đây nữa nè bà con ơi, quá khứ rồi, cái gô cái sặc quá khứ rồi, trời ơi, quá nhiều rồi. Trời ơi, quá khứ anh chị em ơi, cái gô sặc con nào nó nái nái không, bà mẹ nó bữa nào ra mò coi. Bữa nay lỡ mặc đồ mới rồi, què chiều nay ra mò luôn nè. Chạy ghiếc về nhà đi anh ơi, mình về mình thay đồ đây mò đâu quá trời cá rồi.